Hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về đất nước thịnh vượng và đáng sống nhất thế giới. Nơi đây thiên nhiên đa dạng, phong phú nhất, nguồn trữ tài nguyên năng lượng khổng lồ và sự phát triển hợp lý của chúng khiến cư dân trở thành một quốc gia vô cùng giàu có. Theo luật, bất kỳ cư dân nào hoặc khách của quốc gia đều có quyền tiếp cận dễ dàng đối với tất cả các nguồn tài nguyên thiên nhiên mà không bị hạn chế, cả trong rừng và biển. Bạn có thể đi dạo và bơi lội bất cứ nơi nào bạn muốn. Gần như 100% dân số được kết nối với Internet tốc độ cao. 4 trên 5 cư dân của đất nước này có cano riêng hoặc ít nhất là một chiếc thuyền. Ở đây không phá rừng. Nói chung, để thấy rác thải nằm đâu đó trên mặt đất trong các thành phố lớn là việc gần như không thể. Thường trên con đường ra ngoại ô, bạn có thể thấy những cái bàn với rau và trái cây ở trên. Bên cạnh là bảng giá và một cái lọ đựng tiền. Lấy bao nhiêu thì thả vào lọ từng đấy tiền, không ai kiểm lại. Đơn giản vì ở đây không ai gian lận. Xăng đắt hơn bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Giá xăng dầu ở nước này đang tăng từ năm này qua năm khác. Cướp giật hoặc giết người được coi như là sự kiện quốc gia, bởi vì những tội ác nghiêm trọng như này là rất hiếm và đang biến mất dần. Đất nước đứng đầu thế giới về số lượng xe điện trên đầu người. Kể từ năm 2009, quốc gia này là nhà vô địch liên tiếp tính theo chỉ số phát triển con người, một chỉ số được Liên Hợp Quốc tính toán hàng năm để so sánh ở các quốc gia khác nhau gồm những tiêu chí sau: mức sống, mức chi tiêu, tuổi thọ và mức học của dân. Vào ban ngày, nhiều nhà thậm chí còn không khóa, ngoại trừ những thành phố lớn. Dễ hiểu thôi, ở đây có nhiều du khách và người nước ngoài. Ở đây có tỷ lệ tái kết án thấp nhất, chỉ bằng 20% số tù nhân được trả tự do trên thế giới. Quốc gia này đứng đầu thế giới về số lượng các tờ báo xuất bản hàng ngày trên đầu người của đất nước. Có khoảng nửa triệu hồ lớn nhỏ khác nhau trong nước. Nắng, mưa, gió và sương mù thường thay đổi với tốc độ vũ trụ. Người ở đây thậm chí còn hay đùa: không thích thời tiết của chúng tôi hiện tại hả? Hãy đợi 15 phút. Người dân ở đây không thu hái quả rừng, không hiểu về nấm và các trái quả, không biết các đặc tính của các loại thảo mộc. Trong một năm thu hoạch có nhiều nấm đến mức trong vòng 2 đến 3 giờ, một người có thể thu được một túi 100 lít loại nấm thông trắng chọn lọc. Bắt gặp ăn xin trên đường phố gần như là không thể. Ngoại lệ duy nhất là các thành phố lớn. Và hầu như một trong những ăn xin luôn luôn là một người nhập cư. Để nhận một khoản vay rất lớn từ một ngân hàng với mức lãi suất 3 đến 4% một năm không phải là điều khó khăn. Nói chung mọi thứ được thực hiện vì lợi ích của con người. Bạn có thể lập kế hoạch cuộc sống của mình trong 10 năm sau, bao gồm mọi chi phí và sự thăng tiến trong sự nghiệp. Và kế hoạch sẽ thành hiện thực. Các bạn biết đây là quốc gia nào chưa? Vâng, và đây là Na Uy. Được công nhận là quốc gia thịnh vượng và đáng sống nhất trên thế giới theo đánh giá của Legatum. Bảng xếp hạng Legatum này có từ năm 2007 ở Vương quốc Anh và là trung tâm phân tích của một tập đoàn đầu tư quốc tế. Mức độ thịnh vượng của các quốc gia trong đó được đánh giá trên cơ sở thu nhập bình quân và phúc lợi của người dân. Xếp hạng được tính cho 149 quốc gia bao gồm 96% dân số thế giới và 99% GDP toàn cầu. Các tác giả của nghiên cứu tin rằng trong những năm gần đây, mức thịnh vượng toàn cầu đang cải thiện, nhưng khoảng cách giữa các quốc gia mạnh nhất và yếu nhất đang ngày càng mở rộng. Các quốc gia được đánh giá theo 12 hạng mục: kinh tế, giáo dục, kinh doanh, bộ máy chính trị, sức khỏe, môi trường đầu tư, điều kiện sống, tiếp cận thị trường, cơ sở hạ tầng, môi trường, tự do cá nhân và an ninh. Đồng thời, có thêm 300 yếu tố phụ đã được tính đến. Na Uy đứng thứ 3 về phát triển kinh tế, thứ 5 về chăm sóc sức khỏe và giáo dục, thứ 7 về phát triển các thể chế quyền lực và thứ 2 về tự do cá nhân. Tổng các số điểm cộng lại cho phép Na Uy một lần nữa chính thức trở thành quốc gia thịnh vượng nhất thế giới. Na Uy không bị ảnh hưởng bởi giảm giá dầu thô trên thị trường thế giới và kèm theo đó là sự mất giá của đồng kron so với các đồng tiền chính trên thế giới. Có nhiều quốc gia giàu có, nhưng điều khác biệt giữa Na Uy và họ là sự phân bổ hợp lý của sự giàu có này. Điều quan trọng là đừng quên rằng sự giàu có của chúng ta phải vì lợi ích của con người. Sự khác biệt nhỏ về mức lương bình quân là một lý do khác khiến Na Uy chiếm vị trí đầu. Sự chênh lệch giữa mức lương cao nhất và mức lương thấp nhất nhỏ hơn nhiều so với các quốc gia khác. Đất nước này cũng có tỷ lệ việc làm cao cho cả nam lẫn nữ. Na Uy là một quốc gia ở phía Bắc có khí hậu khắc nghiệt, nổi tiếng với mức sống cao. Đã vượt qua cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu tương đối dễ dàng. Nền kinh tế bền vững, thân thiện tối đa với môi trường và cho thấy những xu hướng rất tích cực.
Nó có nước rất sạch và có không khí trong lành, không bị ô nhiễm, và các tiêu chuẩn an toàn của các doanh nghiệp công nghiệp ở Na Uy rất cao, nên nó được coi là một trong những nơi tốt nhất trên thế giới. Tại sao Na Uy lại là một nước quốc gia giàu có như vậy? Người đứng đầu Quỹ tài sản có chủ quyền của Na Uy, Ingvar Slyngstad nhận xét: 1.000 tỷ đô la Mỹ là một cột mốc quan trọng. Thực tế là quỹ mà cả nước đã tin tưởng trao quyền quản lý cho ông đã đạt được con số khủng khiếp này. 1.000 tỷ tính đến ngày 19 tháng 9 năm 2017 là giá trị của tất cả tài sản thuộc về quỹ. Trong đó, nhà nước Na Uy hàng năm trích một phần doanh thu từ việc bán dầu thô và khí đốt. Bản thân người Na Uy đôi khi chỉ đơn giản gọi nó là quỹ dầu khí. Nó là quỹ tài sản có chủ quyền lớn nhất trên thế giới. Quỹ tài sản có chủ quyền lớn tiếp theo thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, ít hơn Na Uy khoảng 15%. Quỹ tài sản có chủ quyền của Nga nhỏ hơn khoảng 10 lần so với Na Uy. Trước khi mỏ dầu được tìm thấy vào năm 1969, thị trấn đánh cá Stavanger đang là một trung tâm khai thác cá trích trong nhiều thập kỷ, mà sau này đã đột ngột biến mất cùng với sự sụt giảm lượng khai thác cá sau năm 1870. Stavanger giống như phần lại của Na Uy, chỉ còn lại một đồi tàu buồm bằng gỗ khổng lồ, và nền kinh tế nông nghiệp sớm bắt đầu tụt giảm đáng kể so với các nước láng giềng có ngành công nghiệp đang bùng nổ. Tuy nhiên, dầu khí đã thay đổi mọi thứ. Năm 1960, mức sống ở Na Uy thấp hơn 30 đến 40% so với Thụy Điển và Đan Mạch. Hiện nay, mức sống ở Na Uy cao hơn đáng kể so với hai quốc gia này. Hiện có 70 giàn khoan dầu đang hoạt động ở biển Bắc. Hầu hết trong số chúng thuộc sở hữu của các công ty dầu khí nhà nước của Na Uy hoặc các công ty nhượng quyền nước ngoài. Việc khoan, sản xuất đòi hỏi các hoạt động phụ trợ liên quan đến hết các ngành công nghiệp. Vì vậy, nó gánh phần còn lại của nền kinh tế đất nước. Ngành công nghiệp dầu mỏ của Na Uy giúp đất nước 5 triệu dân này trở nên giàu có. Tổng số tiền tích lũy được là 1.000 tỷ đô la Mỹ, không chỉ là những con số trong báo cáo của Bộ phận Kế toán Ngân hàng Na Uy. Mục tiêu chính và duy nhất của quỹ là với tiền lãi hiện tại từ việc bán dầu thô và khí đốt là đảm bảo ổn định tài chính cho các thế hệ tương lai, bởi vì ở thủ đô Oslo không ảo tưởng và biết rằng một ngày nào đó dầu và khí đốt sẽ hết. Một trong những cụm từ đầu tiên trên trang web chính thức của quỹ nói sau: dầu sẽ hết vào một ngày nào đó, nhưng doanh thu của quỹ sẽ tiếp tục mang lại lợi ích cho người dân Na Uy. Kết quả là với dân số 5,3 triệu người của đất nước này, mỗi người Na Uy hiện đang có một phần của quỹ tương đương với số tiền là 193.000 đô la Mỹ. Và tất cả những điều này đạt được trong khoảng 25 năm tồn tại của quỹ. Sự hiểu biết về sự không vô tận của dầu mỏ đã đến với người Na Uy trong những năm 1990. Các khoản trích đầu tiên từ ngân sách vào quỹ đã được thực hiện vào năm 1996, và lịch sử lợi nhuận đã được lưu giữ kể từ năm 1998. Và kể từ đó, quỹ đã tăng trưởng trung bình 5,9% mỗi năm, sau khi đã trừ lạm phát chi phí quản lý là 4%. Thực tế là trong cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu vừa bắt đầu từ năm 2008, tài sản của quỹ không giảm đáng kể. Tuy nhiên, hầu hết các nước khai thác dầu mỏ sau đó buộc phải sử dụng tiền của các thế hệ tương lai, các quỹ có chủ quyền của họ. Ví dụ, ở Nga và Kazakhstan, tài sản của các quỹ giảm đáng kể và các chuyên gia thậm chí còn lo ngại nghiêm trọng về việc hết sạch quỹ. Kết quả là ngày nay, quỹ Na Uy quản lý một số tiền khổng lồ và đầu tư vào hơn 9.000 cổ phiếu, trái phiếu và bất động sản. Hơn nữa, danh mục đầu tư của quỹ được mở hoàn toàn, bất kỳ ai cũng có thể làm quen với nó trên trang web chính thức. Hầu hết số tiền khoảng 65% các nhà quản lý quỹ không ngại đầu tư vào các cổ phiếu trên khắp thế giới. Trong danh mục đầu tư, bạn có thể tìm thấy tất cả các công ty hàng đầu, đặc biệt là các công ty kinh doanh online như Google, Amazon và các nền tảng khác. Và Na Uy không che giấu thực tế rằng họ đã đạt được khối lượng lợi nhuận phi thường là nhờ sự gia tăng của thị trường chứng khoán trong 2 thập kỷ qua. Dân số của đất nước là hơn 5 triệu người và có mật độ dân số thấp. Miền Trung và miền Bắc của đất nước gần như trống rỗng. Nhưng hòn đảo ở đây gần như không có người. Tỷ lệ dân có việc làm rất cao. Khoảng 3/4 công dân của đất nước có việc có định. Sự phát triển cao của nền kinh tế và chất lượng cuộc sống tuyệt vời được chứng minh bằng tuổi thọ trung bình của người dân Na Uy và đang tăng lên hàng năm, trung bình là 82 tuổi. Cố gắng duy trì mức sống cao nhất có thể, thị trường lao động Na Uy không ngừng gia tăng số lượng việc làm và việc làm thêm, mở các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ. Đất nước luôn nỗ lực quan tâm đến việc công dân của họ phải có trình độ học vấn cao và có tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất châu Âu. Na Uy là một trong những quốc gia dẫn đầu châu Âu về khai thác dầu mỏ.
tổng dòng tiền dòng từ ngành dầu khí đến năm 2019 được chính phủ ước tính là 226 tỷ 500 triệu đô la Mỹ. Không giống như các nước khác, quốc gia này có tỷ lệ tham nhũng thấp, mức sống cao. Na Uy đứng đầu danh sách các quốc gia có dân số hạnh phúc nhất. Một số người tin rằng dầu mỏ là một lời nguyền đối với nền kinh tế đất nước. Tuy nhiên, Na Uy dường như là một ngoại lệ. Ở đây là đất nước dân chủ và đồng thời Na Uy là một trong những nước đi đầu về xuất khẩu dầu khí. Một trong những lý do chính là Na Uy là một đất nước dân chủ phát triển, ngay cả trước khi việc khai thác dầu khí được phát triển. Người Na Uy đã xây dựng một nền pháp quyền tốt và ở giai đoạn này họ đã may mắn với ban lãnh đạo đứng đầu vì họ đã đảm bảo được việc những quyết định quan trọng phải minh bạch để tất cả có thể biết rõ ai đã nhận được giấy phép chẳng hạn và từ đó có cách kiểm soát tốt. Như vậy sẽ có được một hệ thống tốt, minh bạch và mở và sẽ làm giảm cơ hội tham nhũng. Ngày nay khi cả thế giới đang gặp khủng hoảng trong ngành dầu khí, Na Uy tham gia tích cực vào sự phát triển của các lĩnh vực khác của nền kinh tế như là ngành đóng tàu và luyện kim, công nghiệp gỗ, sản xuất bột giấy và giấy, nông nghiệp, đánh cá. Và đây toàn là những lĩnh vực truyền thống ở Na Uy. Ngoài ra, đất nước đang phát triển các ngành xây dựng, khoa học thâm dụng, sáng tạo, du hành vũ trụ, công nghệ máy tính và giáo dục. Mức lương trung bình ở Na Uy cho phép bạn sống khá ở mức tốt. Năm 2019, mức lương trung bình của một người làm việc ở Na Uy là 4.400 euro. Mặc dù hệ thống thuế ở Na Uy được coi là rất linh hoạt, nhiều người nước ngoài đến nước này với mục đích làm việc sẽ ngạc nhiên về quy trình và các khoản nộp thuế bắt buộc. Vì vậy, người nước ngoài khi đến làm việc ở Na Uy nên ngay lập tức chuẩn bị tinh thần là khoảng một nửa tiền lương của anh ta sẽ được khấu trừ vào thu nhập của anh ta để trả thuế. Mức sống cao và mức lương tốt thu hút một lượng lớn lao động di cư đến Na Uy. Tuy nhiên, không dễ kiếm được việc làm ở đất nước này vì Na Uy không phải là thành viên của EU, nên điều này dẫn tới khó khăn kiếm việc làm ngay cả đối với người châu Âu. Thị trường lao động Na Uy phần lớn đóng cửa với người nước ngoài và được quản lý chặt chẽ bởi nhà nước Na Uy. Để có một quốc gia ổn định và giàu có, nhà nước đã phải phân phối hợp lý và công bằng khoản lãi từ kinh doanh dầu khí. Đó là lý do tại sao nền kinh tế của đất nước trông khá lạc quan trong bối cảnh khủng hoảng tài chính toàn cầu, tính cả trong dài hạn. Duy trì một mức sống cao cho các công dân của Na Uy và tích cực ngăn chặn áp lực di cư gần đây đã ảnh hưởng toàn bộ châu Âu. Na Uy là một trong những nước đi đầu trong sản xuất năng lượng. Các nhà máy thủy điện của đất nước với cách sử dụng hiệu quả các thác nước địa phương cũng như hợp lý hóa việc sử dụng năng lượng gió và năng lượng mặt trời cho phép Na Uy không từng tăng cường xuất khẩu điện cho các nước láng giềng và từ đó có thêm thu nhập cho mình. Tất cả những yếu tố này là sự đảm bảo chắc chắn cho sự thành công của sự ổn định và thịnh vượng của nền kinh tế đất nước. Và nếu bạn hỏi tại sao Na Uy quản lý tài sản dầu mỏ của mình một cách hiệu quả như vậy, thì câu trả lời nằm ở lịch sử của đất nước. Na Uy có truyền thống bình đẳng rất mạnh mẽ từ thời Viking, khi các nhóm người tự do đoàn kết dưới sự lãnh đạo có sức lôi cuốn của một người để tham gia vào các vụ làm ăn trên biển, sau đó chia sẻ lợi nhuận một cách công bằng, chia đều, không ai ít hơn, không ai nhiều hơn.